Xin chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn nghe tiếp chương 2 của bộ truyện Kết hôn nhanh chóng, không cần. Anh ném chăn ra, tôi ngủ ghế salon, cô ngủ giường. Anh tự xưng là một thân sĩ, hẳn là khiêm nhường. Lâm Triệt đã quen chỗ nào cũng có thể ngủ, nhưng anh ở nhà lớn như vậy, sao có thể lại là người sẽ chịu ủy khuất được. Không quan trọng, tôi tới ngủ ghế salon là được. Thật, ở nhà tôi cũng quen rồi. Vóc dáng anh cao như vậy, nằm ghế salon sẽ không quen. Cô vừa nói, đã tới bên cạnh anh, chuẩn bị kéo cánh tay anh. Nhưng mà, lúc còn chưa chạm đến, lại bị cùi trỏ của anh đập vào đỉnh đầu. Lâm Triệt ngã thẳng xuống đất, nhìn Cố Tĩnh Trạch cao lớn đứng ở nơi đó, tốt bụng bị coi là lòng lang dạ sói. Cô muốn sống chung thật tốt, mới có thể khiêm nhường như vậy. Nhưng anh là một người đàn ông, mới chạm vào anh một chút mà thôi, lại chê cô đến mức như vậy. Cơn tức giận từ từ dâng lên, Lâm Triệt đứng dậy, quát Cố Tĩnh Trạch, anh điên rồi à, tôi tốt bụng tới ngủ ghế salon, anh không cảm kích thì thôi đi, anh như vậy là có ý gì? Lông mày Cố Tĩnh Trạch dựng lên, cúi đầu vỗ chỗ trên cánh tay bị cô chạm qua, lạnh lùng nhìn sang người phụ nữ bên cạnh, giọng nói lãnh đạm như cũ, cô nhìn cho rõ đi, rốt cuộc là ai tạo thành tất cả những thứ này, bây giờ mới nói cô tốt bụng, hình như là hơi muộn rồi đi. Tôi, coi như là tôi bỏ thuốc anh, nhưng mà tôi cũng không thể để cho anh đụng ngã tôi, anh không tự kiềm chế được nên mới lột ra, nhất định nhảy bổ vào người tôi còn thấy oan ức nữa. Nói tới chuyện này, cô càng chột dạ, nhưng ngoài miệng vẫn không muốn chịu lép với người đàn ông này chút nào. Ai bảo anh ta vô lại như vậy? Cô, mặc dù nhất thời không hiểu rõ lột kia nghĩa là gì, nhưng mà chỉ suy nghĩ một chút cũng đủ hiểu rõ. Cố Tĩnh Trạch hoàn toàn không tiếp nhận nổi một người phụ nữ có thể dơ bẩn đến như vậy, mặt lạnh càng như băng xương đông cứng, ngón tay thon dài của anh chỉ ra cạnh cửa, cốt ra ngoài. Lâm Triệt sửng sốt, cũng không biết rốt cuộc mình nghĩ như thế nào, nhất thời xúc động, đối đầu với anh. Anh càng chê cô càng cảm thấy giận, nhìn anh, cô trực tiếp nhảy lên phía sau lưng anh, ai nha, có con chuột, thật là đáng sợ, tôi sợ nhất con chuột. Anh không phải chê cô sao, cô chính là càng muốn dính sát vào, tức chết anh. Vẻ mặt Cố Tĩnh Trạch anh tuấn, lúc mùi thơm thân thể mềm mại sát tới, cả người chấn động, bản năng thân thể đi lên ỉ lại ở trên người phụ nữ. Buông ra, cánh tay dài bắt về phía sau, nhưng mà hai khối mềm mại sau lưng khiến cho anh cảm thấy trong thân thể như có một đốm lửa bùng lên, cả người đột nhiên cứng đơ ở nơi đó. Mặc dù thân hình Lâm Triệt cao chừng 168 cm, nhưng trước mặt Cố Tĩnh Trạch cao chừng 190 cm, lại có vẻ nhỏ hơn rất nhiều, không giống với tay của đàn ông. Thân thể phụ nữ mềm mại láng min như tơ lụa, uyển chuyển như nước chảy, quấn vòng quanh thân thể anh, tinh tế khéo léo như một con rắn vậy. Anh phát hiện mặc dù cô rất cao, nhưng lại thật sự rất gầy. Ngón tay xanh nhạt nắm lấy cánh tay anh, xúc cảm hơi lạnh, lại khiến cho người ta thấy thoải mái. Mà lúc này, sau lưng, cảm xúc về hai khối bông mềm mại kia càng ngày càng rõ ràng, thân thể lập tức không thể khống chế được lửa nóng. Đáng chết, hẳn là thuốc đã tan lâu rồi mới đúng. Nhưng vì lý do gì mà thân thể còn nổi lên biến hóa rõ ràng như này? Không thả cũng không buông, có con chuột, tôi sợ con chuột. Cô gắt gao ỉ vào anh, chính là không chịu buông tay. Nhưng mà bỗng nhiên cảm thấy cánh tay anh đơ ngang một cái, eo cô bị túm lại, cả người bị lực mạnh của anh quăng xuống. Cô thuận thế móc vào thân thể anh, đột nhiên hai người cùng nhau ngã. Chờ phản ứng lại, xuất hiện trước mắt Cố Tĩnh Trạch, lộ ra bờ môi căng mọng, môi khẽ hé mở, lộ ra một góc hàm răng, như là thịnh tình mời gọi, khiến cho cổ họng anh lại cảm thấy khô khốc. Cố Tĩnh Trạch cả kinh, theo bản năng đẩy một cái, đẩy thân thể mềm mại ở trên người mình ra. Lâm Triệt đau xót, chỉ cảm thấy hai bàn tay anh đâm thẳng vào ngực cô, đau đến nước mắt cũng lập tức rơi xuống. Cố Tĩnh Trạch mới vừa thả lỏng,
Nhưng liếc nhìn lại, người phụ nữ kia che tay trước ngực ngồi dưới đất, nước mắt nhẹ nhàng xẹt qua gò má, dáng vẻ đau lòng lay động bả vai, khiến cho trong lòng anh vô tình thắt lại. Không khỏi có chút áo não, khôi phục lại lý trí, tự trách, anh thật là quá đáng, cô cũng chỉ là một cô gái 20 tuổi, lại vội vã đón nhận một cuộc hôn nhân không có tình yêu. Đây đúng là hai người sai, cũng không nên trách một mình cô. Nước mắt của phụ nữ khiến cho anh không biết phải làm sao, anh cũng sẽ không an ủi người khác, chỉ có thể đứng ở nơi đó, nói thật xin lỗi, tôi nói xin lỗi với cô, lần này không phải cô sai, là tôi quá kích động, thật ra thì, tôi cũng giống như cô vậy, tôi cũng chưa thích ứng với cảm giác cuộc sống có thêm một người phụ nữ ở bên cạnh, tôi cũng không phải có ý chê cô, cho nên mới đẩy cô, thật ra thì, từ trước tới nay, tôi mắc một loại bệnh, tôi không thể chạm vào phụ nữ. Không nghĩ tới anh sẽ giải thích, cô kinh ngạc nâng hai mắt ngấn lệ lên, mang theo sự khó hiểu. Anh muốn là sống chung một chỗ, hẳn là anh nên nói cho cô chuyện này mới phải. Nhẹ nhàng khạc ra một hơi, anh nói, đàn ông không có vấn đề, chỉ cần là phụ nữ, cũng sẽ khiến cho tôi cảm thấy rất khó khăn tiếp nhận, không chỉ là không thể chạm vào, thậm chí sẽ nổi mẩn đỏ, sẽ không ngừng nôn mửa, huyết dịch sẽ chảy ngược, cho nên tôi mới tránh cô theo bản năng thôi. Lâm Triệt không thể hiểu được, còn có loại bệnh này sao? Là bệnh tâm lý à? Cố Tĩnh Trạch ngồi ở chỗ đó, bất cứ lúc nào cũng thẳng thân hình, nhìn hết sức khỏe mạnh. Trong mắt anh như giếng cổ sâu không thấy đáy, đã sớm quen thuộc với tình trạng này rồi, dẫu sao 30 năm qua, căn bệnh này của anh đã khám qua quá nhiều bác sĩ, chẳng qua là phải giữ bí mật với bên ngoài mà thôi. Đều có. Ngón tay anh lãnh đạm xoa xoa mi tâm, đầu ngón tay hơi cong, biểu tình hơi có vẻ mệt mỏi, chuyện này phải giữ bí mật với bên ngoài. Tôi nói cho cô, là bởi vì chúng ta sinh sống với nhau, tôi hy vọng cô có thể biết, bởi vì chuyện này, mà khi người nhà cảm thấy, tôi phát sinh quan hệ với cô, nói rõ cô có thể khắc chế bệnh của tôi, cho nên mới hy vọng chúng ta kết hôn. Hóa ra là như vậy, đáng tiếc, bọn họ tính toán lầm rồi. Lâm Triệt thật ra thì cũng không có biện pháp giúp anh chữa bệnh. Cô biết, bọn họ sẽ phát sinh chuyện như vậy, là bởi vì cô làm một vài chuyện. Lâm Triệt bận bịu chột dạ gật đầu, dĩ nhiên, có bệnh là không thể trách ai, thật xin lỗi, mới vừa rồi tôi không biết, mới có thể chạm vào anh, tôi bảo đảm, sau này sẽ không chạm vào anh thế nữa. Như tin như không nhìn Lâm Triệt, cô đang giơ ba ngón tay lên, đầu ngón tay nhìn nhỏ nháy, ánh mắt kiên định không rời, nhìn về phía anh kiên quyết nói lời thề. Ánh mắt cô Tĩnh Trạch rời khỏi người cô, lạnh nhạt nói, được rồi, nghỉ ngơi đi. Lâm Triệt bận bịu gật đầu một cái, xoa xoa ngực còn đau, trung thành đứng dậy, vậy cứ để tôi ngủ ghế salon đi. Không cần, Cố Tĩnh Trạch trực tiếp nằm xuống. Lâm Triệt nhận lỗi, không dám động vào anh nữa, mình cũng vén chăn lên nằm xuống giường. Đèn điện bị tắt đi, căn phòng rơi vào một mảnh đen kịt. Hô hấp trong không khí đang chậm rãi lưu động. Ghế salon không quá thoải mái, anh giật giật thân thể mình, rõ ràng nghe được. Người trên giường cũng xoay mình, chân mày càng không vui nhíu lại. Nhìn ra, cô ngủ rất say sưa, nhưng tư thế ngủ quả thực bất nhã quá rồi. Quả thực không quen có một người phụ nữ, lại còn là người phụ nữ vừa mới phát sinh quan hệ với mình ngủ ở nơi này. Anh trực tiếp đứng dậy đi ra ngoài. Ngày thứ hai mở mắt, Lâm Triệt thấy chỗ này xa lạ, phải mất mấy phút mới nhớ ra cô đã kết hôn rồi. Nhưng, chồng cô đi đâu rồi? Cô nhảy xuống giường, trên ghế salon, đồ đạc đã sớm được dọn dẹp chỉnh tề, nhưng đã sớm không còn thấy bóng dáng người nào nữa. Lâm Triệt đi đến phòng ăn, người giúp việc ở một bên cúi chào cô, mợ chủ, tôi dẫn cô đến phòng ăn. Vừa mới bước đi, đã thấy Cố Tĩnh Trạch đứng dưới ánh nắng ban mai tắm nắng, cô nhanh nhẹn đi tới. Toàn bộ nhiệt độ phòng ăn, cũng bởi vì anh nghiêm túc, mà chợt giảm xuống mấy độ. Thân thể cân đối, được Âu phục cắt may tinh xảo bao bọc, càng tỏ ra khí thế bất phàm, điển hình mặc quần áo có thịt,
người mặc quần áo lộ vẻ gầy, đủ khiến cho bất kỳ phụ nữ than thở mặt mũi, cùng với ánh mắt kia đầy thần bí cao quý, khiến cho Lâm Triệt nhìn, mi tâm không khỏi khẽ nhếch lên. Chào buổi sáng, cô chào hỏi. Nhưng mà, Cố Tĩnh Trạch lẳng lặng nhướng lông mày lên, nhìn lướt qua khắp người cô, là người giúp việc giúp cô chuẩn bị xong, sửa sang lại dáng vẻ, phác họa đường cong cô hết sức rõ ràng. Nhìn lướt qua, anh mới im lặng cúi đầu xuống, ngón tay khớp xương rõ ràng, cầm ly cà phê từ trên bàn lên nhấp một ngụm, không ngẩng đầu nữa. Lạnh như vậy, Lâm Triệt bĩu môi một cái, cũng chỉ ngồi xuống. Một bữa cơm, không có bất kỳ trao đổi nào. Chờ lúc đi ra, người giúp việc thấy Lâm Triệt lầm bầm, bận bịu ở một bên. Mợ chủ, cậu chủ không xấu, chẳng qua là lúc thức dậy sẽ có chút tức giận, nhất là khi buổi tối không ngủ ngon. Lâm Triệt nói, làm sao, buổi tối anh ta không ngủ ngon? Người làm nói, đúng vậy, nửa đêm cậu chủ đi thư phòng nghỉ ngơi, cho nên mới ngủ không ngon. Lâm Triệt kinh ngạc há miệng, không nói ra lời. Suy nghĩ một chút, cũng hiểu. Vốn là bởi vì ngoài ý muốn, vô tình lại phải cưới cô về nhà, trong lòng nghĩ cũng sẽ không quá thoải mái. Hơn nữa, anh ta còn có người phụ nữ mình yêu thích, ở trong một phòng ngủ với cô, làm sao có thể vui vẻ được. Thở dài một tiếng, cô cảm thấy Cố Tĩnh Trạch cũng đáng thương, thiên chi kiêu tử, vậy mà lại có loại bệnh kỳ quái đó. Nói như vậy, thật ra thì lại là bởi vì cô sơ ý, ngủ với sai người khiến cho anh cũng mất đi người phụ nữ mình yêu thích, ngược lại phải cưới mình. Cô bỗng nhiên có loại cảm giác mình quả thật là gậy đánh uyên ương, trong lòng cũng tự trách. Hôm nay Lâm Triệt còn muốn đi công ty, thu thập một chút. Cô đi ra, khi thấy một đội người đi ra ngoài, định thần nhìn lại, chính là Cố Tĩnh Trạch. Cả đám đi theo, thân hình thật cao lớn chững chạc, khiến cho người nghĩ tới 4 chữ Hạc đứng trong bầy gà. Quần tây tô bổ chỉnh tề, bao quanh 2 cái chân dài. Khi bước ra, nhịp bước phá lệ yêu nhã tự nhiên, ung dung che giấu lạnh lùng trong mắt. Anh trong trẻo lạnh lùng lại chút hờ hững, cảm giác không giận mà uy, một cách tự nhiên đập vào mặt. Anh ung dung bước ra cửa, nhìn dáng vẻ chắc là đang phải đi đâu đó. Lâm Triệt vội vàng đuổi theo. Chờ một chút, chờ tôi với. Vẻ mặt Cố Tĩnh Trạch lãnh đạm, nghe được giọng nói của cô, chân mày nhíu lại. Quay đầu lại, thấy Lâm Triệt mặc áo đầm liền thân, tay chống nạnh, đang chạy qua bên này, mi tâm càng không khỏi vặn một cái. Chẳng qua là, tóc đen tản ra tán loạn, da thịt cô trắng ngọc càng làm cho chúng nổi bật lên trắng như tuyết. Cả người nhìn sạch sẽ trong suốt. Anh hít một hơi thật sâu, thu ánh mắt về, tiếp tục hướng ra phía ngoài. Cho tôi đi chung với. Cố Tĩnh Trạch, tôi phải đến công ty. Tôi cho người đưa cô đi. Anh lãnh đạm nói, ánh mắt nhìn về phía trước. Được rồi, thật ra thì đưa tôi đến trạm xe buýt là được, không cần lãng phí một chiếc xe phiền toái như vậy. Cố Tĩnh Trạch cau mày, Cố gia còn không có nghèo đến mức bà chủ nhà mình lại cần ngồi xe buýt để tiết kiệm tiền. Ánh mắt ngừng lại ở khuôn mặt nhỏ nhắn của cô, anh như là đang suy nghĩ, lên xe đi. Lâm Triệt vừa nghe, có thể tiết kiệm 2 đồng tiền, vội vàng đi theo bước chân Cố Tĩnh Trạch. Xe Cố Tĩnh Trạch rất lớn, chính là chiếc xe ngày hôm qua anh lái kia, bên trong ghế ngồi bọc da thượng hạng, tản ra mùi thơm thoang thoảng. Cố Tĩnh Trạch nhìn dấu giày cô đạp ở phía dưới chân đệm, cau mày nhìn cô, tại sao giày của cô lại bẩn như vậy. Lâm Triệt nhìn một cái, dấu giày có chút khó coi, ngượng ngùng cười, cô lên tiếng, tôi không có giày. Thấy cặp mắt Cố Tĩnh Trạch lần nữa ngắt lên, cô bĩu môi một cái nói, chê cái gì, tôi cũng không muốn, đôi giày này là đôi duy nhất của tôi. Cố Tĩnh Trạch nhìn cô, quần áo tán loạn, chân dài như ẩn như hiện. Nhìn quần áo cô, hay là người ngày hôm qua kia, dáng vẻ lôi thôi không giống nhau. Anh nói, trước tiên đưa cô đi mua bộ quần áo khác. Lâm Triệt vừa nghe, vội vàng nói, quần áo của tôi rất tốt, chẳng qua là không mang tới mà thôi, có cơ hội tôi sẽ trở về mang hành lý của tôi đến. Cố Tĩnh Trạch cũng nói với tài xế, tìm một chỗ, để cho bà chủ mua quần áo.
Sau đó tài xế trực tiếp quẹo cua xe. Lâm Triệt xin lỗi, thật sự không cần đâu, như vậy tôi thấy ngại lắm. Cố Tĩnh Trạch quét mắt lên quần áo của cô, không biết là ở mua nơi nào, đã rất cũ rồi, đại khái không chỉ từng mặc một lần 2 lần đâu. Quần áo quá bẩn, tôi nhìn không thoải mái. Được rồi, nếu là vì sự thoải mái của anh ta, mua thì mua đi. Cô còn tưởng rằng tâm địa anh tốt đẹp lắm cơ. Cái này gọi là tiết kiệm, anh biết cái gì? Cô quen lối tôi tiết kiệm, nhưng tôi không quen. Anh nhàn nhạt nhìn về phía trước, trong mắt là lạnh lùng đã từng xuất hiện nhiều lần. Lâm Triệt nói, đúng vậy, người có tiền chính là tốt, có thể mỗi ngày thay một bộ quần áo. Quần áo tôi quả thật không nhiều, mua một món có thể mặc thật lâu. Bây giờ anh cảm thấy tôi mặc qua mấy lần, bộ quần áo này mấy trăm, nếu tôi không mặc đến khi hoàn toàn không thể mặc được nữa, thì sẽ không ném. Cố Tĩnh Trạch nhìn về phía Lâm Triệt, Lâm gia không nghèo khổ đến mức này đi. Lâm Triệt cười nhìn anh ngược lại là điều tra tôi rất kỹ sao? Tất nhiên, cô cho là tôi sẽ tùy tiện cưới một người phụ nữ mà không biết chút thông tin gì sao? Lâm Triệt táy máy nghịch ống tay áo của mình, nhưng anh chẳng lẽ không điều tra được, tôi chẳng qua là con gái riêng ở Lâm gia thôi sao? Cha tôi cho tới bây giờ đều không coi tôi là con Lâm gia mà đối đãi. Lúc nhỏ là theo bà vú, khi 16 tuổi, ông ta thấy tôi trưởng thành, cảm thấy tôi có giá trị lợi dụng, mới cho tôi một căn phòng. Lúc nhỏ, quần áo tôi vĩnh viễn là của Lâm Lị. Lâm Dư mặc thừa bỏ đi, đừng nói là cũ, chính là có lỗ thủng. Tôi thấy quần áo tốt như vậy, cũng sẽ xin bà vú cho tôi tiếp tục mặc. Chân mày Cố Tĩnh Trạch hơi nhăn lại, nhìn cô, ánh mắt từ từ lắng đọng xuống. Rất nhanh, hai người đã tới một cửa hàng bán quần áo sang trọng. Vào cửa, Cố Tĩnh Trạch trực tiếp quét một vòng quần áo, nói với nhân viên trong cửa hàng, mấy món, tìm món nào thích hợp với cô ấy. Nhân viên cửa hàng nhìn dáng vẻ Cố Tĩnh Trạch sạch sẽ gọn gàng, ánh mắt cũng sáng lên, vội vàng đón Lâm Triệt vào bên trong. Lâm Triệt trợn mắt há mồm, phương thức người giàu đi dạo phố, vẫn là lần đầu tiên cô thấy được. Đầu tiên Lâm Triệt thay một bộ váy liền, váy ngắn xinh đẹp, ôm sát cơ thể, cả người cũng lập tức trở nên tươi sáng rất nhiều. Lâm Triệt ở bên trong thử lần lượt từng món, toàn bộ quá trình đều có nhân viên cửa hàng đi theo nhiệt tình phục vụ, thái độ khỏi phải nói là tốt như thế nào. Mà Cố Tĩnh Trạch, Tư thái yêu nhã ngồi ở một bên, uống cà phê, đọc báo, thấy Lâm Triệt mới vừa rồi mặc dù khách khí nói không muốn, nhưng đã đến nơi này, nhìn như là thật sự chưa từng thấy cảnh đời vậy. Nhìn khắp nơi, thấy cái quần áo nào cũng đều lộ ra biểu tình kinh ngạc. Xem ra thật sự chưa từng được mặc quần áo tốt. Nhưng ngẩng đầu lên, anh nhìn Lâm Triệt đứng ở trước mắt, váy đầm dài xanh, khiến cho da thịt cô vốn trắng nõn, càng nổi bật hơn, tựa như một dòng suối sau cơn mưa, mát rượi làm người ta thấy hài lòng. Chân dài lộ ra bên ngoài, thẳng tắp, cả người xinh đẹp hấp dẫn, lại mang theo mấy phần khả ái. Nhân viên cửa hàng vừa cười vừa khen ngợi, mặc bộ quần áo này thật là quá phù hợp, mặc quá đẹp. Lâm Triệt được khen thật xinh đẹp, có chút ngượng ngùng. Cố Tĩnh Trạch nhìn, không thể chối, cô như thế này đúng là đẹp mắt. Một người phụ nữ nhìn hết sức lôi thôi không có giáo dưỡng, lúc này cũng tỏ ra hết sức yêu nhã xinh đẹp, vô cùng có hương vị phụ nữ. Anh không khỏi nhìn thêm 2 lần, thấy Lâm Triệt quay đầu lại, mới quay đầu nhìn về phía khác. Cố Tĩnh Trạch rất hài lòng, vẫy tay gọi người ra thanh toán, nhân tiện nói với nhân viên cửa hàng, trong cửa hàng các vị còn bộ nào thích hợp với cô ấy thì cũng giúp tôi gói lại, cho người đưa đến nhà họ Cố. Lâm Triệt cực kỳ kinh ngạc, nhìn Cố Tĩnh Trạch, ánh mắt cũng phát sáng. Thật là quá hào phóng đi. Nhân viên cửa hàng tất nhiên là vô cùng vui vẻ, cùng tiễn hai người rời đi, nhìn Lâm Triệt chậm rãi đi theo lên chiếc Porsche sang trọng đỗ bên ngoài, mặt đầy hâm mộ. Rất nhanh đã tới công ty, cô nói với anh tiếng cảm ơn, vội vàng chạy xuống. Rồi Mẫn Mẫn dẫn Lâm Triệt đi thẳng tới hội trường lớn dùng để thử vai, vừa đi vừa nghiêm nghị mà lãnh đạm nói, hôm nay có một nhân vật cho cô thử, nếu còn giống như lần trước,
nửa đường bỏ chạy. Lần sau cô cũng đừng tới công ty nữa. Cô thật coi cô là Lâm Lị à? Nếu cô muốn chọn nhân vật thì cô làm được giống như cô ta đi. Không nói đến danh tiếng hiển hách nổi như cồn, ít nhất cũng phải là đại minh tinh. Nếu không tốt nhất là cô thành thành thật thật tự nhìn mình trong gương cho tôi, bớt làm sằng làm bậy đi. Lâm Triệt nghĩ, Lâm Lị có Lâm gia giàu có làm hậu thuẫn thì sao có thể không nổi tiếng đây. Nhưng cô vẫn bị bà bác chèn ép. Phàm là có vai diễn tốt, Lâm Lị lại ngoài sáng trong tối quấy rối. Nhưng cô không thể vì như thế mà từ bỏ. Nếu không, cũng có khác gì với việc Lâm Triệt đang nghe chuyện trên kênh Truyện Hay. Hôm nay nhân vật này cô thử thật tốt cho tôi. Chị Dô nói tiếp, lần này người đầu tư chính là một đại kim chủ, Cố gia. Đây chính là nhà giàu nổi danh bí ẩn đấy. Họ có bao nhiêu tiền, có bao nhiêu thế lực, cũng không ai biết. Cô coi như là thử. Nếu có thể được anh ta liếc mắt nhìn, biết đâu được chọn chúng, đời này cô thăng quan tiến chức nhanh khỏi bàn. Lâm Triệt không cẩn thận nghe tiếp, bởi vì Lâm Lị và Tần Khanh đang cùng nhau đi tới đây, lập tức đã lấp đầy tất cả suy nghĩ của cô. Lâm Lị thon nhỏ nhẹ nhàng, Tần Khanh cao lớn đẹp trai, hai người cùng đi chung, ánh mắt xung quanh lập tức bị hấp dẫn. Wow, Lâm Lị, bên cạnh cô ấy hẳn là vị hôn phu của cô ấy đi. Nghe nói hai người sắp đính hôn rồi. Nhà vị hôn phu của cô ấy đặc biệt có tiền, là một gia đình giàu có lắm đấy. Dáng dấp của vị hôn phu cũng thật là đẹp, hai người quá xứng đôi rồi. Lâm Lị thật là tốt số. Lâm Triệt muốn quay đầu đi, nhưng lại không kịp, đã nghe thấy Tần Khanh gọi một tiếng, Lâm Triệt. Tại sao em lại ở chỗ này? Thân hình Lâm Triệt sững sờ, chỉ có thể khó khăn quay đầu lại, thấy Lâm Lị đang oán độc trợn mắt nhìn mình. Hai người cùng đi tới. Lâm Triệt nhìn về phía Tần Khanh cười nhạt, tôi tới thử vai. Tần Khanh nhìn chằm chằm quần áo trên người cô, như là cảm thấy hình dáng cô hôm nay có chỗ không giống với ngày thường. Dáng vẻ tươi mới hơn rất nhiều, cả người còn tản ra chút mị lực thuộc về phụ nữ. Cô đi đâu vậy? Cả nhà vẫn luôn tìm cô. Tần Khanh còn không biết tình hình, chỉ biết là Lâm gia đã xảy ra xích mích. Hàn Thái Anh vẫn còn đang chửi, nói Lâm Triệt là một con sói mắt trắng, người không công, vong ân phụ nghĩa. Lâm Triệt cười lạnh một tiếng, nhìn Lâm Lị ở một bên đang kiêu ngạo, không có gì, sau này tôi sẽ ở nhờ nhà bạn mình, không trở về Lâm gia nữa. Lâm Lị lại mách với Tần Khanh, Khanh, anh không biết đấy thôi, cả nhà đều sắp gấp muốn chết rồi. Cô ấy cũng quá không hiểu chuyện, mẹ em lo lắng cả một buổi tối cũng không ngủ, còn cô ấy. Lâm Triệt hừ lạnh, là không thể bán cô đi, nên mới tức giận cả một buổi tối không ngủ được chứ gì. Lâm Triệt không muốn nhìn cô ta diễn kịch nữa, thản nhiên bỏ lại một câu, tôi còn phải thử sức. Tần Khanh, các anh cứ tự nhiên, tôi đi trước. Nhìn Tần Khanh một cái, cô nắm hai tay thành nắm đấm thật chặt. Giọng nói Lâm Lị vừa dứt, đã nghe phía sau truyền tới tiếng kêu sợ hãi. Mấy người kinh ngạc quay đầu nhìn, thì thấy một nhóm vệ sĩ chỉnh tề như một, tư chất tuyệt hảo, đang dạy đám người đằng trước. Phía sau họ, Cố Tĩnh Trạch mặc một bộ tây trang màu đen, như kỵ sĩ ban đêm, thần bí và trong trẻo lạnh lùng. Lâm Triệt sửng sốt, ở chỗ này lại gặp được anh, nhất thời cảm thấy hình như mình đang nằm mơ. Mà ánh mắt Lâm Lị đã sớm phát sáng, nhìn người đàn ông này anh tuấn cao lớn, mắt nhìn thẳng, vẻ mặt kiêu ngạo, lạnh lùng, nhìn giống như đế vương cao cao tại thượng, không cho người đến gần. Tần Khanh, đây là ai vậy? Nhìn thật quen. Cô ta không che giấu được tò mò, kéo Tần Khanh hỏi. Mà Lâm Triệt chỉ muốn tìm một cái hố vùi mình vào, bởi vì cô vừa liếc nhìn, đã thấy ánh mắt Cố Tĩnh Trạch lạnh lùng, đang từ từ bắn tới. Lâm Lị sợ hãi kêu lên lại khiến cô hồi phục tinh thần trong nháy mắt, lại nghe thấy Lâm Lị cúi đầu nói, này, có phải ta đang nhìn em hay không? Lâm Triệt đợi không nổi nữa, thừa dịp hỗn loạn trực tiếp chạy ra ngoài. Không biết qua bao lâu, mới nghe được giọng nói Lâm Lị lại đang vang lên phía sau. Lâm Triệt, cô tốt nhất ngoan ngoãn đi về nhà đi. Lâm Triệt quay đầu lại, lạnh lùng nói, tôi sẽ không trở về nữa.
Lâm Lị hừ lạnh, cô đừng tưởng rằng tôi không biết tâm tư của cô đối với Tần Khanh. Cô không xứng với anh ấy sắp đính hôn với tôi rồi, lập tức sẽ là anh rể cô. Nếu cô có lòng, thì ít mắt đưa mày lại với anh ấy đi, không nhìn lại xem rốt cuộc thân phận của cô là gì. Một đứa con riêng đấy, còn dám vọng tưởng đến quý công tử như Tần Khanh. Trong lòng Lâm Triệt đau xót. Lâm Lị đắc ý nhìn biểu tình trên mặt cô, vốn dĩ cô còn có cơ hội bước lên xã hội thượng lưu, trở thành thiếu phu nhân của Hứa gia. Đáng tiếc cô không thức thời. Làm sao, không phải cô vẫn còn đang suy nghĩ có cơ hội phát sinh chút gì với Tần Khanh đấy chứ? Nếu như cô nói đủ rồi, tôi có thể đi được chưa? Là người khác thì có thể, nhưng mà nhắc tới Tần Khanh, cô không chịu nổi. Lâm Triệt sải bước ra phía ngoài, lại bị Lâm Lị lôi trở lại. Cô đối với tôi là thái độ gì? Lâm Lị cười lạnh nói, bây giờ nếu như cô quay đầu lại, liếm sạch đồ bẩn trên giày cho tôi, có lẽ tôi còn có thể để cho cô thử vai. Nếu không, tôi còn ở đây một ngày, cô đừng nghĩ đến việc gặp mặt đạo diễn. Lâm Triệt không thể tưởng tượng nổi nhìn Lâm Lị, cô cho rằng cô là ai? Lâm Lị vừa định cho Lâm Triệt một cái tát, để cho cô ta biết mình là ai, vẻ mặt đang trấn định của cô ta bỗng nhiên biến đổi, khuôn mặt xinh đẹp lập tức mang theo chút ngượng ngùng, uyển chuyển nói với Lâm Triệt, dù sao, cô vẫn nên về nhà sớm thì hơn. Lâm Triệt, dù sao cũng là chị của cô, tôi cũng hy vọng cô sống tốt. Lâm Triệt kỳ quái nhìn cô ta đột nhiên thay đổi thái độ, quay đầu lại nhìn một cái. Không biết dáng vẻ hờ hững lạnh nhạt của Cố Tĩnh Trạch đã xuất hiện ở sau lưng từ lúc nào. Lúc này Lâm Lị đang si mê nhìn về phía người đàn ông này. Nhìn gò má như được điêu khắc tinh xảo hoàn mỹ của anh, cố gắng dùng sức đẩy đẩy bộ ngực của mình. Thật may là cô ta mới vừa làm ngực một chút, bây giờ nhìn lại thật là đúng thời điểm. Cô vốn tưởng rằng Tần Khanh đã rất hoàn mỹ, nhiều tiền lại đẹp trai như ánh mặt trời. Nhưng mà, cho dù là Tần Khanh, đứng ở trước mặt người đàn ông này, cũng tuyệt đối chỉ có thể tự ti mặc cảm. Nhìn anh khí thế phi phàm, cũng biết không phải là người thường. Nhất là gương mặt đó, đủ khiến cho bất kỳ một người phụ nữ nào cũng phải ngượng ngùng. Lâm Lị nhìn anh muốn ngây người. Nhưng mà, Cố Tĩnh Trạch chẳng qua là lạnh lùng liếc mắt nhìn Lâm Lị một cái, ánh mắt lại lần nữa dừng ở trên khuôn mặt nhỏ nhắn mất hồn mất vía của Lâm Triệt. Không giống với buổi sáng dịu dàng động lòng người, khuôn mặt nhỏ nhắn bây giờ nhợt nhạt, lông mi dài cong khẽ run, hạ mi mắt, xanh xao như bị bệnh, nhìn thật giống như con chó nhỏ bị người ta vứt bỏ. Cô khó chịu chỗ nào? Cố Tĩnh Trạch mặt không cảm giác nhìn Lâm Triệt. Lâm Triệt run rẩy một cái, miễn cưỡng ngẩng đầu lên, không có, tôi không có chỗ nào không thoải mái. Đi với tôi. Anh cũng không thèm nhìn Lâm Lị một cái, chân dài bước ra, đi về phía trước. Lâm Triệt sửng sốt một chút, nhìn Lâm Lị mang vẻ mặt vặn vẹo đứng bên cạnh một cái. Phụ tá bận bịu sau lưng Cố Tĩnh Trạch nháy mắt với cô một cái, nhắc cô mau chóng đuổi theo. Lâm Triệt cũng không dừng lại lâu, nhanh chóng đuổi theo. Để lại Lâm Lị mặt trắng xanh, đứng ở nơi đó kinh ngạc la hét, Lâm Triệt biết anh. Không thể nào, Lâm Triệt là cái thá gì chứ, một nghệ sĩ nhỏ tuyến 18 cũng không bằng. Nhưng mà, người đàn ông này rốt cuộc là ai? Nhìn thật là quý phái. Lâm Lị cũng thật là biết nhìn người. Cô biết, bộ âu phục được mặc trên người đàn ông đó chính là thiết kế được may thủ công tại Ý, không phải người bình thường có thể mua được. Nhãn hiệu thiết kế kia, luôn luôn giá trị không tưởng. Tần Khanh muốn đặt trước một bộ mặc ở bữa tiệc đính hôn, cũng không đến lượt. Lâm Lị không khỏi có chút ghen tị, hung hăng trợn mắt nhìn bóng lưng Lâm Triệt. Lâm Triệt đi theo Cố Tĩnh Trạch ra ngoài. Vừa rồi, cảm ơn anh, cô nói với Cố Tĩnh Trạch. Cố Tĩnh Trạch nhìn về phía trước, lạnh lùng liếc cô một cái, cô ở chỗ này làm gì? Lâm Triệt nói, có một vai diễn, tôi muốn thử sức, cho nên tới gặp đạo diễn, hy vọng có thể được một cơ hội casting. Cố Tĩnh Trạch hà một tiếng, đánh giá cả người cô trong bộ váy xanh lục, nhìn hết sức bắt mắt, rất thu hút ánh nhìn của người khác. Được rồi, sau khi kết thúc ở chỗ này đợi tôi đưa cô về nhà.
Lâm Triệt gật đầu một cái, được rồi, nhưng mà tại sao anh lại ở chỗ này? Khách sạn này là của Cố thị, anh nhàn nhạt nói. Lâm Triệt kinh ngạc một tiếng, thì ra là như vậy, khách sạn lớn như này. Lâm Triệt nói tạm biệt với anh, vội vàng đi ra ngoài. Nhìn người rời đi, Cố Tĩnh Trạch hỏi trợ lý Tần Hạo đứng một bên, cô ấy tới đóng phim. Tần Hạo nhìn hướng bà chủ rời đi, cung kính nói, đúng vậy, bộ phim mà mợ chủ tham gia chính là bộ phim truyền hình mà Cố thị đầu tư. Vì tuyên truyền cho khách sạn dưới trướng Cố thị nên mới đầu tư. Trở về lập tức khai mạc, cậu ba đóng vai nam chính ở trong đó. Ánh mắt Cố Tĩnh Trạch chuyển qua cảnh cửa, nhìn hướng Lâm Triệt rời đi, cúi đầu nói với Tần Hạo, cậu đi ra ngoài sắp xếp một chút. Lâm Triệt vừa đi vào, thật vất vả mới tìm được đạo diễn và nhà sản xuất phim ở chung một chỗ, đang bận bịu nghênh đón. Xin chào, đạo diễn Giang. Đạo diễn cau mày, cô là? Tôi là Lâm Triệt, tôi là diễn viên điện ảnh và phim truyền hình, tôi. Đạo diễn lập tức biết là chuyện gì, nói ngay, muốn thử sức thì tìm trợ lý, tôi không quản lý cái này. Tất nhiên là Lâm Triệt biết, đạo diễn Giang là người rất khó tính, lại hay nổi giận, người khác càng khó có thể tới gần. Nhưng mà làm nghề này, có lúc chính là cần phải có da mặt dày. Đạo diễn Giang, tôi biết, tôi không phải tới muốn thử vai diễn, tôi chỉ là muốn thấy được ngài. Lại nói, từ sau khi tôi tốt nghiệp trường điện ảnh, vẫn rất sùng bái ngài, biết ngài là đạo diễn quay phim truyền hình, mỗi tác phẩm đều rất nổi tiếng, chất lượng tốt khiến cho mọi người đều phải trố mắt nghẹn họng. Mọi người đều biết, đạo diễn Giang đã ra tay một cái, nhất định là tác phẩm lớn, sẽ nổi như cồn, cho nên tôi mới cố ý tới gặp ngài. Tốt lắm, đạo diễn Giang mặt không có cảm giác gì, cắt đứt lời cô, được rồi, cô nịnh hót cũng vô ích, diễn viên như vậy tôi thấy nhiều rồi, tôi nói không được là không được. Lâm Triệt còn muốn nói, nhưng đạo diễn trực tiếp xoay người đi không thèm nhìn tới cô một cái, đi thẳng vào bên trong. Lâm Triệt không thể làm gì khác hơn là đuổi theo, nhưng mà còn chưa đuổi kịp đạo diễn, lại thấy một nhà sản xuất phim vừa tới, vừa nhìn thấy Lâm Triệt, ông cười híp mắt đi tới. Ai, Lâm Triệt đúng không? Lâm Triệt sửng sốt một chút, sau đó tự nhiên kéo ra một nụ cười tiêu chuẩn, chế tác Trần, ngài biết tôi. Đúng vậy, tôi đã từng xem cô diễn, mặc dù cảnh quay không nhiều, nhưng cô diễn rất tốt, thế nào, có muốn một vai diễn không? Trên mặt Lâm Triệt ửng đỏ, ngượng ngùng nói, tôi vẫn hy vọng có một cơ hội thử sức ở bộ phim này. Nhà sản xuất phim đánh giá cô, ánh mắt lại càng hiền hòa, được, tôi sẽ nói với đạo diễn một chút, mấy ngày nữa cô tới thử xem sao. Lâm Triệt kinh ngạc vui mừng nhìn ông, có thật không? Dĩ nhiên, ông cười, mắt khá thâm ý nhìn cô, hy vọng cô có thể làm tốt. Sau đó, Lâm Triệt trở lại căn phòng nghỉ sang trọng đó tìm Cố Tĩnh Trạch. Anh đang ngồi ở bên trong, nhìn tài liệu trong tay, mắt trông thấy cô bất giác nở nụ cười, ánh mắt cười lên cong cong, khiến cho mắt người ta ngừng một lát, trông rất đẹp mắt. Sao rồi, hình như tâm trạng rất tốt, anh hỏi. Lâm Triệt vội vàng nói, đúng vậy, mới vừa có một nhà sản xuất lớn, đồng ý cho tôi đi thử vai diễn. Tôi cũng biết, chỉ cần tôi ra tay một cái, nhất định có thể thành công. Quả nhiên danh tiếng của tôi đã lan xa, ngay cả nhà sản xuất phim cũng đều đã biết tên tôi. Sau này thảm đỏ đã nằm trong tầm tay tôi rồi, tôi dĩ nhiên cao hứng ha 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 ha. Cô cười, nắm lấy cánh tay của Cố Tĩnh Trạch, vui vẻ lắc lư. Cố Tĩnh Trạch cúi đầu, im lặng nhìn cô nắm cánh tay mình. Ngón tay xanh nhạt phủ lên cánh tay anh, động tác động lòng người. Lâm Triệt vẫn còn đang kích động, lập tức chạm phải ánh mắt anh, đột nhiên cảm giác được có chỗ không phải, vội vàng buông tay. Thật xin lỗi, tôi nhất thời vui vẻ quá mức, không chú ý, lần sau sẽ không như vậy nữa. Cố Tĩnh Trạch trợn mắt nhìn cô một cái, ngược lại cũng không có cảm giác có cái gì không tốt, đi thôi, về nhà. Lâm Triệt vội vàng chạy theo sau anh. Nhóm vệ sĩ cao lớn mạnh mẽ,
lúc này vây quanh hai người, mở ra cho anh một con đường nhỏ đi ra xe, dáng vẻ uy vũ phảng phất như là phong thái của đế vương, khí thế phi phàm. Nhìn anh, Lâm Triệt cảm thấy thật ra thì anh rất không bình thường. Cố Tĩnh Trạch, anh có phải là nhân vật lớn gì hay không? Lâm Triệt nói, nhưng mà anh có tiền thì cũng không có quan hệ gì với tôi, dù sao chúng ta sớm muộn vẫn sẽ ly hôn. Cố Tĩnh Trạch cười, coi như là cô thức thời. Lâm Triệt ngồi lên xe của anh, vừa nhìn gò má hoàn mỹ kia của anh, độ cong cằm đẹp như vậy, gương mặt giống như một pho tượng điêu khắc, cô nhìn mà hơi sửng sốt. Cố Tĩnh Trạch nhìn cô rồi rời ánh mắt xuống chân cô, lộ ra một chút quần màu trắng bên trong, hình dáng rõ ràng. Anh cau mày, phụ nữ có thể ngồi ra dáng một chút được không? Lâm Triệt sửng sốt một chút, cúi đầu nhìn váy mình, vội vàng khép hai chân lại. Thật là, nhất thời quên mất là mình mặc váy. Ngẩng đầu lên, nhìn Cố Tĩnh Trạch bằng ánh mắt chê bai, cô im lặng nói cũng không phải là chưa từng xem qua. Ngoặc kép ngoặc kép, vẻ mặt anh tuấn của Cố Tĩnh Trạch tối sầm, cô có thể có chút dáng vẻ phụ nữ hay không? Nếu tôi có một chút dáng vẻ anh sẽ không ly hôn với tôi sao? Câu ngay thẳng hùng hồn hỏi ngược lại, khiến cho Cố Tĩnh Trạch sửng sốt một chút. Vẫn là lần đầu tiên có một người phụ nữ dám nói như vậy với anh, như vậy khiến cho anh nhất thời không thích ứng được. Lâm tiểu thư, tôi chẳng qua là hy vọng hôn nhân của hai chúng ta có thể khiến cho đối phương thoải mái một chút. Có phải cô cũng nên có một chút trách nhiệm ở đây hay không? Dù sao chuyện này cũng bởi vì cô mà nên. Ha ha, nói rất hay, giống như là đêm hôm đó tôi bắt anh cởi quần áo tôi ấy nhỉ. Tôi chẳng qua là làm cho anh cứng lên, cũng không bắt anh cởi hết của tôi đâu. Ngoặc kép ngoặc kép. Đôi mắt của Cố Tĩnh Trạch càng lộ vẻ sâu thẳm, nhưng hình như tôi nhớ là cô cũng rất hưởng thụ, cuối cùng ôm tôi không buông, cũng là cô. Tôi còn nhớ, thời điểm cô động tình, thích nhất cắn ngón tay mình, đỏ mặt thật giống như có thể nhỏ ra máu đấy. Trên mặt Lâm Triệt lúc này vô cùng đỏ, trong ánh mắt soi mói của anh, mặt nóng như muốn cháy. Tôi, làm sao không nhớ, là ảo giác của anh đi, tôi nhớ rõ ràng rất đau, bởi vì anh mới là lần đầu tiên, cái gì cũng không hiểu, một chút ôn nhu cũng không có. Mặt anh đột nhiên sát lại gần, lập tức dán vào trước mặt cô, nhìn gương mặt đỏ ửng, cảm thấy cô mềm mại như vậy, hương vị phụ nữ mơ hồ tản ra, trong mắt sâu thẳm, đôi mắt đen nhánh, mang theo chút hài hước. Lâm Triệt tiến lại gần, nhìn ánh mắt sâu thẳm của anh, sâu không thấy đáy. Khoảng cách kéo gần, bỗng nhiên làm cho không khí trong xe nóng bỏng, như là có gì đó khả nghi lên men, nhiệt độ cơ thể anh truyền tới, khiến cho cô chân thật cảm nhận được, đó là một đàn ông thật sự. Nhìn xem, chính là cái dáng vẻ này. Anh cười nhìn sát mặt cô, nếu không chúng ta thử lại cho cô nhìn một chút. Lâm Triệt gạt tay anh ra, lập tức ngồi lại như cũ, giống như vừa rồi không có chuyện gì xảy ra vậy. Mỗi người nhìn về một phía bên ngoài cửa sổ. Chẳng qua là nhiệt độ trong xe vẫn có thể cảm nhận được như cũ, đang chậm rãi nóng lên. Mặt Lâm Triệt thật là nóng đến không chịu được, thậm chí không dám quay đầu nhìn người đàn ông bên cạnh. Cô là làm sao có thể quên, đó là lần đầu tiên của cô, cứ như vậy đen đủi bị mất, chính mình bị chơi đùa gần chết. Bụng chặt gò má, trong lòng cô buồn bực suy nghĩ, thật đỏ như vậy sao? Lúc này, tài xế phá vỡ lung túng giữa hai người. Cậu chủ, mợ chủ, đã đến nơi. Lâm Triệt nhanh chóng mở cửa xe, cánh tay lại đột nhiên bị người đàn ông phía sau kéo lại. Cô quay đầu lại, anh muốn làm gì? Cố Tĩnh Trạch híp mắt nghiêng đầu, cô chạy cái gì, không phải là xấu hổ đấy chứ? Anh quản tôi à? Lâm Triệt đẩy tay anh ra, vội vàng tranh thủ chạy vào. Ngoặc kép ngoặc kép. Cố Tĩnh Trạch nhìn bóng lưng cô, lắc đầu một cái. Cố Tĩnh Trạch ung dung chậm rãi xuống xe, nhìn dáng vẻ Lâm Triệt chạy mất dạng, tâm tình dường như khá vui vẻ. Mới vừa đi mấy bước, đã thấy bên trong có một người phụ nữ xa lạ đứng cạnh cửa, nhìn qua đã biết là một người đẹp,
nhìn một cái sẽ khiến cho người ta nghĩ tới 4 chữ đại gia khuê tú. Lâm Triệt ngẩn người, mà Cố Tĩnh Trạch ở một bên bước chân chậm rãi đi tới, nhìn người phụ nữ bên trong, giọng nói có chút khàn khàn kêu lên, Huệ Linh. Mạc Huệ Linh, bạn gái của anh. Nhìn người phụ nữ kia, Lâm Triệt trong lòng Lâm Triệt đã hiểu, kiểu người mà Cố Tĩnh Trạch thật sự yêu thích là như thế nào. Tóc dài phiêu diêu trong gió nhẹ, trên mặt xinh đẹp mỹ lệ, xa xa nhìn lại, chính là hình dáng một đại gia khuê tú, áo khoác tây trang nhỏ màu trắng, bên trong váy liền màu xám cho, người nhìn thông minh trong sáng, yêu nhã hào phóng, nhìn một cái đã biết chính là một bạch phú Mỹ thứ thiệt. Bạch phú Mỹ, người dẹp da rẻ trắng mịn, tướng mạo xinh đẹp, gia cảnh tốt. Lâm Triệt đứng nơi đó, nhất thời không biết nên làm gì cho tốt, chỉ có thể nhìn về phía cửa, bình tĩnh ngẩn người, dáng vẻ nhất định nhìn rất ngu ngốc. Cố Tĩnh Trạch và cô ấy đứng chung một chỗ, dáng vẻ rất xứng đôi. Nhìn cô ấy là biết là một người phụ nữ thời thượng, chắc hẳn sẽ không giống như cô, cái gì cũng không hiểu. Cố Tĩnh Trạch và cô ấy đứng chung một chỗ, trong mắt mọi người chắc hẳn là một đôi kim đồng ngọc nữ, khiến cho người hâm mộ. Chỉ là khi cô ấy vừa quay lại, chống lại ánh mắt của Lâm Triệt, chiếc cằm tinh xảo hơi nâng lên, ánh mắt kiêu ngạo nhìn cô, nhìn chằm chằm một lúc lâu, mới cao ngạo di chuyển ánh mắt trở lại trên người Cố Tĩnh Trạch. Lâm Triệt thấy vậy, chỉ có thể nhàn nhạt nhìn Cố Tĩnh Trạch một cái, thức thời nói, tôi còn chưa giặt quần áo, tôi đi giặt quần áo. Sau đó vội vàng chạy vào trước. Cố Tĩnh Trạch nhìn cô hốt hoảng chạy đi, cau mày nhìn một chút, mới quay đầu nhìn về Mạc Huệ Linh trước mắt. Mạc Huệ Linh cười lạnh, chỉ về phía cô, nhìn một chút xem anh đưa dạng phụ nữ như thế nào về nhà. Cố Tĩnh Trạch nói, anh có nhắn tin cho em đã đọc chưa? Bây giờ, chuyện đã thành như thế này, anh cũng không có cách nào khác, anh biết em sẽ tức giận, sẽ đau lòng, nhưng mà, bây giờ tất cả đã trở thành sự thật, anh không có biện pháp, anh buộc phải chấp nhận cuộc hôn nhân này. Bởi vì người nhà cảm thấy, cô ấy có ích trong việc chữa bệnh cho anh, cho nên hy vọng anh và cô ấy kết hôn, anh chỉ có thể đồng ý, anh biết, chuyện này anh mới vừa nói cho em, có thể rất khó tiếp nhận, nhưng mà, sự thật chính là như vậy, nếu như em cứ vậy rời khỏi anh, hận anh, đánh anh, mắng anh, yêu cầu anh bồi thường cho em, anh cũng có thể chấp nhận, anh đã phản bội lại lời hứa của chúng ta, bất kể em làm gì, anh cũng sẽ chấp nhận. Hai vai của Mạc Huệ Linh run rẩy kịch liệt, em không muốn đánh anh, làm sao em có thể đánh anh đây, em chỉ muốn hỏi anh, bây giờ em nên làm thế nào, bọn anh chỉ là hai người xa lạ mà thôi, trước khi kết hôn, thậm chí anh không biết tên cô ấy là gì, chẳng qua là gia đình bức bách, nên anh cũng không còn cách nào khác, chờ sau này có cơ hội, anh sẽ ly hôn với cô ấy. Mạc Huệ Linh lúc này mới ngẩng đầu lên, nước mắt lã chã nhìn anh, có thật không? Cố Tĩnh Trạch gật đầu, anh và cô ấy vốn dĩ đều nghĩ như vậy. Mạc Huệ Linh là thanh mai trúc mã từ nhỏ với anh, chỉ là bởi vì Cố Tĩnh Trạch bỗng nhiên bị bệnh, không thể đụng tới phụ nữ một chút nào, cho nên bọn họ mới không thể quang minh chính đại ở chung một chỗ, bởi vì Cố gia cảm thấy nên tìm cho anh một người phụ nữ có thể giúp anh sinh con, nhưng mà anh mỗi lần nghĩ về Mạc Huệ Linh đều sẽ chần chừ, bệnh tình cũng sẽ trở nên càng nghiêm trọng hơn. Mạc Huệ Linh vì thế buông tha dùng đồ trang điểm, tự mình thử uống thuốc, thử qua các loại biện pháp, nhưng mà bệnh của anh cũng không có tiến triển. Xin chân thành cảm ơn tất cả quý vị và các bạn đã xem hết video. Xin chào và hẹn gặp lại ở video tiếp theo của Chuyện Hay 888.